Xin chào anh chị em và các bạn nhé. Trước màn ảnh nhỏ là một căn nhà hoang. Căn nhà này đã bỏ đâu rồi. Tất cả các đồ dùng như sắt thép, sét rễ, cửa sổ thì cũng đã sét rễ rụng hết cả xong cửa sổ rồi. Bên trên thì cây cỏ mọc xanh tùm. Bên này thì có một cái cây này là cây si, cây xanh này. Nó mọc to quá, người ta sợ đổ, đâm ra người ta cắt nó đi. Còn những cái cây trên kia tùm tất trên mái. Căn nhà xuống cấp sập xệ. Giữa khu thành thị đông người, phố đông đúc này mà lại có một căn nhà bỏ hoang, đúng là rất lãng phí. Như ở đây là vậy, một khi nhà đã bỏ hoang thì không ai ở cả. Căn nhà bỗng trở nên lạnh lẽo, vô cảm. Mặc dù nó vẫn cùng với thời gian, ngày tháng trôi qua, nhưng không có người quét dọn chăm sóc. Những đồ dùng, cửa giã sập xệ, hỏng hóc. Giờ nếu mà sửa sang căn nhà này thì cũng hết tiền vài trăm triệu. Cho nên là chắc chắn là căn nhà này để bao giờ nó hỏng quá, nó quá hạn sử dụng thì người ta sẽ phá nó đi thôi. Còn bây giờ thì không ai dám ở cả, bởi vì là lâu quá nó trở nên lạnh lẽo, không ai dám vào ở cả. Tất cả khung sắt này, dàn sắt, các thứ sét rỉ hết, cửa sổ sập xệ hết, xong cũng coi như sắt không chịu được axit mưa nắng, rụng rời hết rồi. Theo các bạn nghĩ ở trong căn nhà này có ma hay không? Tôi thì tôi rất sợ ma.